Bản quyền của Lưu Ly phần 2 đã được ấn định, Thanh Nghị và Viên Băng Nghiên có khả năng tái hợp. Những năm gần đây, người xem thực sự rất đã mắt với hàng loạt bom tấn tiên hiệp, cổ trang như Tam Sinh Tam Thể Thập Lý Đào Hoa, Trân Tinh Lệnh, Lưu Ly Mỹ Nhân Sát. Cho đến bây giờ, một số người vẫn nằm trong hố và không thể thoát ra được, chỉ vì họ rất có tâm với couple, sự ngọt ngào ấy sẽ luôn ở trong lòng. Trong số đó, cặp đôi Cơ Phượng là bất ngờ và thú vị nhất, khiến bao khán giả rơi nước mắt. Tình yêu 10 đời 10 kiếp, Tư Phượng vẫn mê đắm, chỉ mong có một người đầu bạc trắng không chia liệt. Mặc dù Toàn Cơ chưa phát triển sâu giác quan của mình, nhưng cô ấy biết rằng chỉ có Tư Phượng mới đối xử chân thành với cô ấy. Sau khi trí nhớ được khôi phục, cô ấy đã bị Hạo Thần mê hoặc và làm Tư Phượng bị thương nhiều lần, nhưng đó không phải là ý định ban đầu của cô ấy. Trên đường đi, họ đã luôn nghĩ đến nhau, ngay cả khi một người bị thương, người kia sẽ trực tiếp xuất hiện. Vì vậy, chỉ cần Tư Phượng bị thương, sức chiến đấu của Toàn Cơ sẽ tăng vọt nhanh chóng, khiến khán giả vỡ òa. Dù Tư Phượng và Toàn Cơ đã trải qua rất nhiều khó khăn, nhưng cuối cùng đôi tình nhân cũng đã liên duyên vợ chồng, khiến mọi người phải ghen tị. Với một kết thúc có hậu và hạnh phúc như vậy, cư dân mạng rất hài lòng. Và chế độ làm dùng ngọt ngào đã được thử đi kiểm tra lại, nhưng có một điều rất tiếc nuối khác, đó là không xem được kiếp thứ 11, khiến khán giả có chút hoang mang. Gần đây có một tin vui rằng bản quyền của Lưu Ly Mỹ Nhân Sát phần 2 đã được Hoan Thủy nắm giữ thành công. Bản điện ảnh và truyền hình sẽ là IP. Vì được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Shiroro, lấy chủ đề là tình yêu của nam nữ thế hệ thứ 12. Vì có liên quan đến Lưu Ly nên nó còn được cư dân mạng gọi là Lưu Ly phần 2. Nó kể về câu chuyện của một đứa trẻ mồ côi vào học viện Chu Phân để đào tạo, gặp và yêu nam nhân vật chính, và cuối cùng trải qua những khó khăn để đạt được một kết quả khả quan. Sự lựa chọn vẫn ưu tiên là Viên Băng Nghiên, mặc dù sự cố của đêm hội Vân Ca ảnh hưởng đến cả ba bên và hai người hâm mộ cũng không hài lòng, nhưng nó không liên quan gì đến các nhà đầu tư. Đối với việc hành nghị cô lập Viên Băng Nghiên, anh ấy có vẻ không phải là một quý ông lịch thiệp chút nào, tuy nhiên lại có chút hiểu lầm. Nếu bạn xem kỹ lưỡng chương trình đó, bạn sẽ nhận thấy rằng mọi thứ chưa chắc đã là cô lập, vẫn có rất nhiều chi tiết tràn ngập tình yêu. 1. Viên Băng Nghiên sắp ngã xuống, Thanh Nghị lần đầu tiên phát hiện ra, nhưng bởi vì có người cấp cao ở trên đó nên tay của anh ấy lại bỏ xuống. 2. Thanh Nghị đưa micro cho Viên Băng Nghiên, nhưng cô lại lựa chọn lấy của Bạch Chú. Điều này cho thấy hai người không phải không có nhau, nhưng vì hoạt động nên tránh bị nghi ngờ. Nhìn toàn bộ quá trình, bạn sẽ thấy Thanh Nghị nhiều lần nhìn chằm chằm lên tầng 2, buồn bã và bất lực. Ánh mắt không khỏi khiến người ta xót xa. Viên Băng Nghiên cũng vậy, cô ấy cũng không nói gì nhiều mà phối hợp với mọi người để hoàn thành một cách suôn sẻ. Về lý do tại sao họ khóc, có lẽ chỉ có người liên quan mới biết cặp đôi đã phải chịu đựng bao nhiêu bất bình và đau đớn. Và đó là nếu sau phim bị đánh tơi bời, set couple mạnh thì có ích lợi gì cho họ. Nếu họ hoạt động bình thường vào thời điểm đó, dựa vào mức độ nổi tiếng, lượng truy cập và chủ đề để tạo ra một số bộ phim truyền hình lớn thì lợi nhuận thu được sẽ lớn hơn nhiều so với hiện tại. May mắn thay, mọi chuyện đã qua và hai người đều phát triển tốt. Các bộ phim truyền hình sắp tới của Thanh Nghị bao gồm Gió Nam Hiểu Lòng Tôi, Trong Vùng Hương Phai, Viên Băng Nghiên là Trúc Khanh Hạo, Mùa Hoa Rơi Gặp Lại Chàng được dự đoán sẽ bùng nổ. Dù vẫn đang trong quá trình thương lượng, nhưng khả năng cao là Thanh Nghị và Viên Băng Nghiên vẫn sẽ được mời tái hợp. Nhưng có thành công hay không còn phụ thuộc vào ý muốn của cả hai. Theo bạn, khả năng cặp đôi Cơ Phượng tái hợp trong Lưu Ly phần 2 có cao hay không? Hãy comment ngay bên dưới để chúng ta cùng thảo luận nhé! Cảm ơn bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu như bạn thích video này thì hãy like, subscribe và nhớ bật chuông thông báo để nhận những video tiếp theo nhé!